Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh canh chắc mình biết nhiều rồi, nhưng mà bánh canh nước cốt dừa nấu chung với tôm nữa thì chắc hơi lạ ha. Đây là một món ngon của người miền Tây. Bánh canh vừa béo vừa thơm, tôm ngọt nè. Và sợi bánh canh mình tự làm rất là dễ, ngon lắm. Nếu mà mình thích nước cốt dừa thì Diễm nghĩ mình sẽ rất là thích cái món bánh canh này. Cách nấu như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món bánh canh tôm nước cốt dừa với Diễm nha. Đầu tiên mình đi sơ chế tôm trước. Thì tôm ở bên Diễm là tôm đông đá ha. Diễm mua cái này trong siêu thị bình thường thôi. Cái size của nó là 16-20 và một gói tôm như vậy nó là 500g. Khi mà mình để tan đá rồi thì mình cân lại được 400g. Tôm này nó đã được lấy cái đường chỉ đen và nó làm sạch rồi. Mình chỉ cần để tan và mình lau cho nó khô ráo là được. Lấy một cái thao nhỏ và bây giờ Diễm lựa ra 12 con tôm. Thì công thức hôm nay mình nấu cho 4 phần ăn, vì vậy mỗi phần mình cho 3 con. Rồi bây giờ mình ướp sơ cái tôm này. Diễm cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối là khoảng 1g. 1/2 muỗng cà phê đường là khoảng 3g. Rồi mình cho thêm tí xíu tiêu nha, khoảng 1/3 muỗng cà phê. Một tép tỏi mình băm nhuyễn. Rồi mình trộn cho tôm nó thấm gia vị. Tôm thì mình không cần phải ướp lâu ha, mình trộn sơ, mình để sang một bên. Bây giờ mình đi sơ chế cái tôm còn lại. Tôm còn lại đó thì mình dùng cái cán dao và mình đập ra cho nó dập tí xíu. Như vậy để khi mà mình nấu cái tôm nó ra được cái nước ngọt. Tôm mình đập dập sơ rồi thì bây giờ mình bằm sơ đừng có bằm nhuyễn quá. Như vậy là được. Rồi để sang một bên. Bây giờ mình đi làm bánh canh. Bánh canh thì mình dùng cái bột gạo. Và Diễm lưu ý là mình nên dùng bột gạo tẻ hay là bột gạo lọc 160g nha. Cái hiệu mà Diễm dùng là hiệu của Vĩnh Thuận. Cái bột gạo tẻ thì sẽ giúp cho cái sợi bánh canh nó trong và nó dai hơn. Và Diễm thích ăn nó mềm mềm dẻo dẻo dai dai thì Diễm cho thêm tinh bột khoai tây. Nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng tinh bột năng. Còn nếu mà mình không thích ăn dai quá thì mình dùng hoàn toàn bột gạo cũng được. Diễm cho vào 40g tinh bột khoai tây, 2g muối để sợi bánh canh nó được đậm đà. Rồi mình dùng cái phới lòng mình trộn cho hai cái loại bột và muối nó đều với nhau. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp nha. Diễm cho vào 500ml nước. Rồi bây giờ mình nấu cho nước thiệt là sôi. Lưu ý là phải thiệt sôi, nó sôi nhiều như vậy thì mình cho vào trong bột mới lấy trùng bột được. Nhắc khỏi bếp là mình đông liền ra 100ml nha, nước sôi. Đổ ngay vào trong bột khô. Rồi mình dùng đũa mình trộn cho cái phần bột chín này nè, nó kết dính cái phần bột khô. Khi mà mình thấy bột nó đã kết dính được như vậy thì mình cho thêm vào 10g dầu ăn. Và Diễm lấy cái nồi nước hồi nãy mình nấu đó, bây giờ nó không có còn sôi nhưng mà nó nóng nha. Mình cho vào đây 2 muỗng canh nước, tức là 30ml trước. Rồi mình nhồi Rồi khi mà mình thấy khô thì mình mới cho thêm. Tại vì mỗi cái loại bột nó hút nước khác nhau. Nếu mà mình cho lượng nước vô nhiều quá thì bột nó nhão mình không có cắt được cái sợi bánh canh. Diễm cho tổng cộng là 3 muỗng canh là 45ml nước nóng nha. Bột đạt là mình thấy cái thau mà mình nhồi nó rất là sạch và nó tạo thành khối nó không có nhão, nó chắc nhưng mà lúc mà mình ấn xuống thì mình cũng thấy cái độ mềm dẻo. Đó, Diễm cầm lên cho mình xem, mình phải cầm được nó không có dính tay và nó cũng không có chảy. Như vậy thì khi mà mình cắt ra nó không có dính những cái sợi bánh canh lại với nhau. Cái khối bột này Diễm chia ra làm 3 phần. Mình chia nhỏ nhỏ thì lúc mà mình cắt nó dễ hơn. Khối bột mà chưa có cán và cắt thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc lại, tránh cho bột nó bị khô. Như vậy. Miếng bột này thì bây giờ mình sẽ nắn mình nắn nó ra giống như là cho nó vuông vuông tí xíu để mình cán ra nó dễ dàng hơn. Rồi mình dùng cái cây cán bột, hoặc là hồi xưa là hay dùng cái chai nước, cái chai bằng miệng mình cán. Đó, mình cứ cán ra,
Mình thích cái sợi bánh canh dài thì mình cán cho cái cạnh nó dài hơn chút xíu. Và cái độ dày của miếng bột á, Diễm thấy nó khoảng cỡ 1 cho tới 2 mm nha. Đừng có làm dày quá, tại vì cái bánh canh khi mà mình nấu nó còn nở ra nữa. Rồi bây giờ mình cắt ra thành từng sợi. Thì mỗi sợi á, Diễm thấy mình cắt khoảng từ 2 cho tới 3 mm đó là vừa. Đó, mình nên tơi cái sợi bánh canh ra như vậy. Mình đừng có để cho nó dính với nhau, thì lúc mà mình nấu á, nó sẽ giống như nó bị đóng cục lại. Nếu mà không nấu liền thì mình lấy màng bọc thực phẩm á, mình đậy lại, tránh cho sợi bánh canh nó bị khô. Cắt xong bánh canh á, thì Diễm đi nấu luôn. Diễm cho vào nồi 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu này á, thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Tiếp theo là 1 muỗng canh hành tím băm, 1/2 muỗng canh tỏi băm là một cái tép tỏi to á. Rồi mình bật lửa lên, mình phi cho cái hành và tỏi này nó vừa thơm thôi. Diễm để lửa trung bình nha. Đó, khi mà thấy vừa thơm đừng có vàng thì mình cho tôm hồi nãy mình đã bằm sơ vào trước. Cho vào thì mình đảo thiệt là đều ha, cho tôm nó săn lại. Lúc này rất là thơm luôn. Như vậy thì khi mà mình nấu bánh canh cái mùi tôm nó không có bị tanh. Khi mình thấy tôm nó đã chín chuyển sang đỏ nè, thì mình cho những cái con tôm lớn vào. Cho hết vào luôn. Rồi mình đảo cho phần tôm này nó chín nha. Lúc mà mình xào á, thường bên dưới nó hay bị dính. Nếu mà mình không đảo đều nó dễ bị cháy. Vì vậy mình nên đảo bên dưới cho kỹ chút nha. Thời gian thì rất là nhanh, tại vì tôm nhanh chín lắm. Khi tôm chín á, mình thấy con tôm nó sẽ co lại và nó rất là chắc. Đó, lúc này là chín rồi. Thì Diễm mới gấp những cái con tôm này ra. Tí xíu nữa khi mà bánh canh nấu xong mình cho vô lại. Tại vì nếu mà mình nấu lâu quá tôm nó dai không có ngon. Phần tôm bằm nhuyễn thì mình cứ để ở đây. Rồi bây giờ mình cho vào 700ml nước để mình nấu. Nếu mà mình có cái vỏ tôm thì mình nấu nước vỏ tôm cũng rất là ngon. Nước cốt dừa thì Diễm dùng hiệu này là Coconut Milk. Một bình là 500ml ha. Và đầu tiên mình cho vào trước 300ml. Và mình bật lửa lớn lên. Mình nấu cho cái nước và nước cốt dừa này nó sôi. Mình đảo bên dưới ha, tránh cho tôm nó bị cháy. Và lúc này mình nêm nếm luôn nha. Đầu tiên Diễm sẽ nêm vào 3 muỗng cà phê hạt nêm nấm. Diễm không có dùng hạt nêm gà, tại vì Diễm thấy tôm với gà giống như nó không có hợp lắm. Cái hiệu hạt nêm nấm mà Diễm dùng là hiệu này, Diễm thấy rất là ngon. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Mình cũng đảo lên tí xíu ha, trong thời gian mình đợi cho cái nước này sôi. Khi mà mình thấy cái hỗn hợp nước nó đã sôi lên là mình lấy bánh canh mình cho vào. Mình để lửa lớn nha. Tại vì nếu mà bánh canh mình cho vào lúc cái nước nó chưa có sôi thì nó dễ bị nát. Đó, sôi như vậy nè. Mình cho vào thì mình cứ tơi cái sợi bánh canh ra. Đừng có giống như để nó chung với nhau quá thì nó dễ bị dính lại thành từng cục. Rồi dùng đũa đó nhẹ nhàng mình đẩy. Mình tơi nó ra. Nó dễ bị dính ở bên dưới cái đế nồi lắm. Và mình nấu bánh canh này ở lửa trung bình trong khoảng thời gian từ 5 tới 8 phút cho cái sợi bánh canh nó được mềm dẻo. Trong thời gian này thì Diễm đi chuẩn bị hành ngò để chút xíu nữa mình cho vào bánh canh. Hành lá đó thì mình cần 20g, mình lấy phần hành xanh thôi nha. Ngò thì khoảng 5g, mình cũng cắt nhỏ luôn. Bánh canh nấu trên bếp được khoảng 5 phút thì Diễm sẽ kiểm tra. Mình ăn thử cái sợi bánh canh nha. Nếu mà mình thấy nó còn cứng thì mình nấu thêm. Còn nếu nó mềm là nó đã đạt rồi. Và tùy mình thích nữa. Có người thì thích ăn cái sợi bánh canh nó chắc. Nhưng mà cũng có người thích ăn nó mềm, nó dẻo. Thử sợi bánh canh thấy đạt rồi thì Diễm cho hết lượng nước cốt dừa còn lại vào là 200ml. Rồi mình lấy tôm nguyên con hồi nãy mình đã vớt ra, mình cho vào luôn. Lúc này mình để cái lửa lớn nha, cho cái nồi bánh canh nó sôi trở lại. Đảo cho nó đều tí xíu nè. Rồi Diễm lấy cái muỗng đó, Diễm nêm lại. Tùy cái thời gian mình nấu bánh canh thì nước nó có thể rút nhiều hay ít á, mình nên nêm lại lúc này ha. Diễm nếm thì Diễm thấy nó hơi mặn, vì vậy Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê đường nữa.
Cái vị bánh canh này của người miền Tây á, thì mình nấu nó sẽ nghiêng về cái vị ngọt hơn là vị mặn. Và Diễm thấy lúc mà trên bếp á, mình nên nêm cho nó vừa thôi. Tại nếu mà nêm đậm quá Diễm thấy để nguội ăn nó sẽ bị mặn. Rồi mình cho hành lá vào nè. Tiếp theo mình cho ngò. Đảo thêm một lần nữa cho đều. Vậy là mình đã nấu xong món bánh canh tôm nước cốt dừa rồi. Món bánh canh này thì Diễm thấy nấu rất là nhanh và ngon. Lúc mà bánh canh nó còn nóng á, thì mình thấy nó hơi loãng. Nhưng mà mình để cho nó nguội khoảng chừng 5 phút thì bánh canh nó sẽ đặc lại hơn. Nếu mà mình thích ăn đặc á, thì mình đợi khoảng 5 phút. Còn nếu mà mình thích ăn loãng như vậy thì mình ăn liền ha. Cái này là Diễm đã để được khoảng 5 phút nè. Mình thấy nó đặc và nó sệt hơn. Và bánh canh này á, Diễm thấy là mình nấu đâu thì mình ăn đó. Mình đừng có nên nấu trước hoặc mình nấu nhiều. Mình để dành mình hâm lại thì nó bớt ngon. Tại vì tôm nó cứng hơn. Và cái bánh canh nó cũng đặc nữa. Sợi bánh canh nó dẻo, nó dai nè. Kết hợp với nước cốt dừa béo béo và tôm nó có cái vị ngọt. Mình ăn chúng giòn giòn sực sực. Rất là hấp dẫn. Khi ăn á, thì mình cho tiêu lên. Và ông xã Diễm ảnh có cho thêm chanh. Ảnh thích ăn như vậy cho cái vị chua chua đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được món bánh canh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.